Hi guys, welcome back to my channel Came in English. How to use simple present tense for the first video. Và số sẽ một phần đó nghĩa là vừa tập cần channel Came in English sao chỉ mấy này video tiếp prắm này cả simple present tense. Ok, chẳng yang số một to và yang số một to cả video tiếp 4 time đó này. Okay, now let's start again. Yeah, when we use an auxiliary verb. Can, could, may, might, should, will, would, and must. The adverb is placed between the auxiliary verb and the main verb. Okay, nếu bây giờ chúng ta auxiliary, auxiliary verb mean the can, could, may, might, should, may đọc bằng 4 nữa. Và nếu bây giờ chúng ta vì máu và con kia sắp trở ban chủng nu rồi viên auxiliary verb hỏi những main verbs. Và trong số tới bớt sân chỉ cả muốn bớt sân chỉ dùng pra tại adverb và mình tại adverb frequency chúng mình main verbคือnơi bị một main verb thế nơi bây giờ dùng pra bị trôi mũi tiết và bị trôi oxy màu mũi tiết mình tại oxy nơi bị một adverb và trong số tớiคือadverb nơi chừng ló auxiliary verb hoặc là main verb nè đôi chỉ dùng khơi những hàng cầu miệng subject plus auxiliary verb plus adverb plus main verb chẳng mê ta adverb nơi trở lại bí auxiliary verb hoặc main verb. Okay, now let's go for the example. She can sometimes beat me in the race. Okay, chẳng mê ta sometimes đại chúng mình highlight số đất ní cứ vì này trở lại bí can đại chỉ auxiliary verb hỏi nắng beat đại chỉ main verb. Chút cao niên của ai trên nhómក្នុងការប្រកួតដែរ I would hardly ever be unkind to someone, right? I would hardly ever be unkind to someone បាទខ្ញុំស្ទើរតែមិនដែលបាទចិត្តអាក្រក់ចំពោះអ្នកណាម្នាក់ទេ Okay, they may never see each other again ពួកគេប្រហែលជាមិនអាចជួបគ្នាម្ដងទៀតទេ và này cụ thể họ thì chỉ dùng một rương chẳng nè và miền tụ ông xây prongคือ bài này chẳng riêng example đấy là they may never see each other again ពួកគេប្រហែលជាមិនបានឬក៏មិនអាចជួបគ្នាម្ដងទៀតទេ they could occasionally be hard laughing ពួកគេឬក៏យូរម្ដងពួកគេពិបាកក្នុងការទប់សំណើចណាស់ mà đây chỉ dùng mưa rồi apply như thế còn gì bài là nó apply như chẳng tay này. Okay, let's go. We can also use some following adverbs that start at a sentence. Bây giờ có ai pra nơi côn kể sắp khẳng cầu một chấm nuốn nơi khẳng đangประโยค okay. Chẳng mình men tổng ó nè là khẳng đangประโยคnó miền con kẻ sắp mà chấm nón ai pra là khẳng đam con kẻ sắp mà chấm nón tới giờ ai là pra tại tam của môn và nơi ở bên một adverb nơi bên một main verb bị chẳng tay. Okay, usually chỉ thông đá normally và có một bài chỉ thông đá đấy often chỉ rưỡi frequently và chỉ những nhóm sometimes và chung cao occasionally ví một đòn và chắc mình ở pra ba tầng ó nè này cần một á. Okay, more examples. Occasionally, I like to eat Thai food. Và dụ một đón nhóm có nhắm hả Thai. Okay. Dụ một đón nhóm cho chấp nhắm hả Thai. But we cannot use the following at the beginning of a sentence. But tại bây giờ có mình ai pra nơi adverb này khẳng cầu ní đã nơi khẳng đangประโยคbàn đài. Mình chỉ always, seldom, rarely, hardly ever, never. Và trong tổng nó cứ dùng pra đại ban trong ta tam ti tăng này rồi của môn khẳng lệ và giờ anh đã này khẳng đáng always I, seldom I, no, right? Giờ anh pra trong tế. Okay, we use hardly ever and never with positive, not negative verbs. Dùng pra hardly ever hay never chỉ môi nâng tùm rộng srop và ham pra cho môi nâng kể sáp bạc lại sai và chúng này thì dùng pra trongประโยค srop យើងអាចប្រើជាមួយបក្សែតបានទេនៅក្នុងហ្នឹងមិនបានយើងប្រើបានដោយសារ hardly ever ហើយ never នេះ
យើងស្ដាប់មើលទៅឬក៏យើងមើលទៅវាលក្ខណៈជាទំនួលស្របទេប៉ុន្តែអត្ថន័យរបស់វាបដិសេធបាត់ទៅហើយអញ្ចឹងបើសិនយើងបកប្រែ hardly ever បកប្រែថាស្ទើរតែមិនបាទស្ទើរតែមិនដែលឬក៏ស្ទើរតែមិនធ្លាប់ធ្វើអីមួយចឹងទៅណាអញ្ចឹងវាបដិសេធថា never បកប្រែថាមិនដែលឬក៏មិនធ្លាប់អញ្ចឹងនៅពេលយើងប្រើបានតែជាមួយនឹងបាទប្រយោគស្របទេបាទហើយយើងប្រើជាមួយប្រយោគស្របទៅគឺអត្ថន័យរបស់វាបានបដិសេធរួចហើយ For example she hardly ever comes to my parish នាងកម្រនឹងមកពិធីជប់លៀងរបស់ខ្ញុំណាស់ឃើញទេអញ្ចឹងវាជាប្រយោគស្របតែអត្ថន័យបដិសេធ They never say thank you ពួកគេមិនដែលនិយាយពាក្យថាអរគុណទេ Okay now let's go We use ever in question and negative sentence or negative statements. Okay? យើងក៏អាចប្រើ ever នៅក្នុងប្រយោគសំណួរនិងប្រយោគបដិសេធ For example, have you ever been to New Zealand? តើអ្នកធ្លាប់បានទៅប្រទេស New Zealand ទេ I haven't ever been to Switzerland. ខ្ញុំមិនដែលបានទៅប្រទេស Switzerland ទេបាទលើ New Zealand ទេ Switzerland Okay the same as I have never been Switzerland Okay ចឹងប្រយោគទាំងពីរនេះគឺដូចគ្នាណា I haven't ever កាលណាយើងប្រើ ever នៅក្នុងប្រយោគបដិសេធបានគឺបើសិនយើងខ្ជិលប្រើ haven't ever ជួយឲ្យប្រើ never តែម្ដងទៅបានដូចគ្នាណា Okay We can also use the following expression when we want to be more specific about frequency. Every day, once a month, twice a year, 4 times a day, every week. ពួកយើងក៏អាចប្រើនៅ clear ខាងក្រោមនេះនៅពេលដែលយើងចង់ឲ្យវាកាន់តែច្បាស់លាស់អំពីភាពញញប់បាទអញ្ចឹងបើសិនយើងប្រើ adverb frequency ខាងលើ usually sometime never ហ្នឹងហើយយើងចង់បញ្ជាក់អំពីភាពញញប់កាន់តែខ្លាំងជាងនឹងទៀតបាទយើងប្រើនៅ clear មួយចំនួនទៀតដែលបូកជាមួយនឹងខាងកតុយឬក៏ខាងចុងប្រយោគទៅវាថាវាកាន់តែញឹកញាប់ខ្លាំងជាងនឹងទៀតណាដូចយើងបន្ថែមដូចជាពាក្យអីគេ every day ជារៀងរាល់ថ្ងៃ once a month មួយខែម្ដង twice a year 2ឆ្នាំម្ដង4 times a day បាទ4ដងក្នុងមួយថ្ងៃឬក៏មួយថ្ងៃ4ដង every week ជារៀងរាល់សប្តាហ៍បាទអញ្ចឹងយើងបូកជាមួយនឹងពាក្យកតុយដាក់វានៅខាងក្រោយទៀតទៅវាកាន់តែញឹកញាប់ខ្លាំងឡើង For example ឧទាហរណ៍ I help my mother at the shop every day ខ្ញុំជួយធ្វើកិច្ចការងារម្ដាយរបស់ខ្ញុំនៅហាងជារៀងរាល់ថ្ងៃណាអញ្ចឹងកាលណាយើងដាក់អញ្ចឹងមកយើងស្ដាប់មើលទៅវាបង្ហាញអំពីសកម្មភាពនោះដូចជាវាញឹកញាប់ហើយមែនទេ Okay she usually visits her parents once a month ជាធម្មតានាងទៅលេងឪពុកម្ដាយរបស់នាងមួយខែម្ដង Okay my parents take me on holiday twice a year ឪពុកម្ដាយរបស់ខ្ញុំបាននាំខ្ញុំទៅវិស្មកាឬក៏នាំខ្ញុំទៅដើរលេងបាទមួយឆ្នាំពីរដង I brush my teeth 4 times a day ខ្ញុំដុសធ្មេញ4ដងក្នុងមួយថ្ងៃ I go to watch Khmer traditional boxing at Beyond TV station every week ខ្ញុំទៅមើលក្បាច់គុនបុរាណខ្មែរណាការប្រដាល់ក្បាច់គុនបុរាណខ្មែរនៅស្ថានីយ៍ទូរទស្សន៍ពពយន្តជារៀងរាល់សប្តាហ៍អូខេបាទអញ្ចឹងសរុបទៅទាំងអស់គ្នាគឺយើងចប់ហើយពាក់ព័ន្ធទៅនឹងpresent simple បាទឬក៏ simple present របស់យើងតាំងពីចំណុចខាងដើមរហូតដល់បញ្ចប់តែម្ដងបាទអញ្ចឹងខាងក្រោមនេះគឺសុទ្ធតែជា exercise ណាសុទ្ធតែជាលំហាត់សម្រាប់អនុវត្តទាំងអស់បាទអញ្ចឹងបើសិនយើងចង់ដឹងថាតើការប្រើប្រាស់ឬក៏យើងយល់អំពី
មេរៀនរបស់យើងបានកម្រិតណាតាំងពីវគ្គមុនវគ្គទី1រហូតដល់វគ្គទី5នេះបាទយើងអាចអនុវត្តនៅ exercise ទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងបើសិនជាទាំងអស់គ្នាយល់ឬក៏អាចធ្វើបានគឺឆ្លើយមកបន្តមកគឺចាំខ្ញុំកែឲ្យតើត្រូវឬក៏មិនទាន់ត្រូវបាទយើងមានការកែប្រែបន្តិចទៀតនេះណា Okay now let's go to the exercise together តោះឥឡូវយើងអនុវត្តលំហាត់តែម្ដង A complete the sentences ចូលបំពេញប្រយោគទាំងនេះ use the adverb and the correct form of adverbs in the brackets ចូលប្រើប្រាស់គុណកិរិយាដែលដាក់ឲ្យត្រឹមត្រូវតាមទម្រង់ជាមួយនឹងកិរិយាសព្ទនៅក្នុងរង្វង់កញ្ចក់ណា use construction where possible បាទមានន័យថាយើងអាចប្រើនៅទម្រង់កាត់បើសិនបើអាចណាចឹងជួនកាលទៅកន្លែងខ្លះយើងអាចប្រើកាត់ទៅបើសិនយើងមិនប្រើកាត់ទេក៏ប្រើវែងធម្មតាទៅណាចឹងអ្វីដែលសំខាន់គឺវាមាន verb ហើយនិងមាន adverb បាទមានកិរិយាសព្ទនិងគុណកិរិយាតើទីតាំងរបស់វានៅត្រង់ណាណា Okay now let's go yeah number 1 our teacher Mrs. Jones yeah late for lesson បាទចឹងកិរិយាសព្ទគេឲ្យគឺជាមួយនឹង adverb never be okay ចឹងដល់មិនទៅ our teacher Mrs. John is never okay ចឹងកាលណាយើងប្របែកមកគឺ to be នេះគឺយើងដាក់ប្របែកជា is ហើយ never គឺនៅរដែលណាចឹង is never ដោយសារថា to be នៅពីមុខ adverb okay and number 2 I often clean នេះគឺកិរិយាសព្ទដែលគេឲ្យ my bedroom at the weekends yeah so I often right okay often clean sorry I often clean okay number 3 my brother yeah verb hardly ever help me with my homework okay so you can complete my brother was it hardly right ever have okay number 4 I sometimes be okay bored with the translation okay so I am right okay ចឹង to be នៅពីមុខ okay I am sometimes okay number 5 we okay hardly watch football on TV okay so we rarely watch right okay rarely watch okay number 6 you and Tony verb never play computer games with me you and Tony never okay ត្រូវតលំដាប់ហើយណា okay never play okay number 7 you usually be at the sports center on Sunday right you be គឺយើងបែកជា are right you are usually okay number 8 the school bus always arrive at 8:30 the school bus always it's a adverb នៅពីមុខណា okay always arrive right okay so that's all and now let's go to part B okay part B in here put the adverbs in the correct place ចុះដាក់គុណកិរិយាសព្ទឲ្យបានត្រឹមត្រូវតាមទីតាំងឬក៏ទីកន្លែង number 1 he listens to the radio បាទអញ្ចឹង adverb គឺគេឲ្យមកនៅខាងក្រោយនេះណាអូខេឥឡូវយើងដាក់តែម្ដងអញ្ចឹងគេឲ្យមក often ដាក់តែមិនទៅ he ទាំងអស់គ្នា okay he often right okay he often listen to the radio okay and now number 2 they read a book main adverb sometime okay they sometime right sometime read a book okay
Number 3, Peter gets angry. Mean adverb never. Okay. Peter was said never get angry. Okay. And number 4.